Hello, chào mọi người. Hôm nay mình sẽ bình luận về chủ đề nhận định trận đấu giữa Man City và Wolverhampton. Trận đấu giữa Man City và Wolver sẽ diễn ra vào lúc 23 giờ 30 vào ngày 4 tháng 5 trong khuôn khổ vòng 36 Premier League. Và sau đây tôi sẽ bình luận phân tích về thông tin lực lượng, đội hình dự kiến của hai câu lạc bộ này. Đầu tiên là phân tích phong độ của Man City và Wolver. Chỉ kém đội đầu bảng Arsenal có 1 điểm và có một trận chưa đá trong tay. Man City nếu thắng tất cả các trận đấu còn lại thì họ chắc chắn sẽ bảo vệ thành công ngôi vô địch Premier League. Chưa rõ Man City có thể hoàn thành mục tiêu trên hay không, vì phía trước đội hình này vẫn còn những trở ngại lớn như Tottenham hay MU. Song có một điều chắc chắn là Wolves khó có khả năng có thể cản bước họ. Xét về phong độ, Man City đang khiến các cổ động viên nhà hết sức yên tâm với việc vừa đánh bại Nottingham Forest 2-0 trên sân khách. Tính ra thì đội bóng của Pep đã thắng tới 11 trên 17 trận gần đây, và thành tích đáng nể như vậy, Man City đang phá hư nóng một cái Arsenal. Đội bóng chơi cũng không kém, nhưng bây giờ không còn nắm quyền tự quyết như giờ Citizen. Trái ngược với Man City đang có màn chạy nước rút ấn tượng, Wolves lại hụt hơi trong giai đoạn cuối mùa. Bằng chứng là trong 10 trận đấu gần đây, họ chỉ thắng được có 2 trận mà phải nhận tới 6 thất bại. Cũng may cho Wolves là họ không phải lo xuống hạng do đã bỏ sót nhóm cầm đèn đỏ tới 21 điểm và cầm trong tay 46 điểm. Khi đã hết động lực thì sức chiến đấu của Wolves đương nhiên không thể sánh với Man City, đội đang cạnh tranh quyết liệt với Arsenal trong cuộc đua ngôi vô địch. Về hình thức đối đầu thì Man City trong 5 trận gần đây thì Man City đang thắng tới 4 trận và để thua 1 trận trước Wolves. Và thông tin lực lượng của Man City và Wolves. Wolves là khách của Man City, một số cầu thủ đã chấn thương của họ như Neto, Dason, Chilwell, Lemina hay Santiago Peno sẽ không thể xung trận. Ngoài ra, khả năng ra sân của Crouchy, Rickner chưa rõ ràng. Bên phía Man City thì bộ ba Phil Foden, Ruben Dias và Man City không chắc có thể ra sân thi đấu. Đội hình dự kiến của Man City và Wolves. Man City dự kiến ra sân với đội hình 4-2-3-1 gồm thủ thành Ortega, Gravidon, Ake, Akanji, Walker, Josie, Kovacic, Foden, De Bruyne, Brando Silva, Haaland. Đội hình ra sân dự kiến của Wolves là 4-1-4-1 gồm Sa, Sendo, Koeman, Gomez, Dohi, Traore, Nori, Lemina, Gomez, Hichan và Kuma.